Câu chuyện hay ho mà mọi người ít được biết ở dân vẽ là gì? Này tôi khám phá ra một ly trà sữa mới, bảo đảm uống vào là thập tự nhất sinh luôn. Oh my god! Wow! Này tôi sẽ quyết định vẽ tranh siêu đẹp để nộp cho giáo viên. Tôi sẽ quyết tâm. Sao nãy giờ mình vẫn chưa vẽ nhỉ? Chán quán thôi nghỉ, đi chơi. Số 3. Khi dân mỹ thuật gặp cướp sẽ như thế nào? Dừng tay, tất cả đứng yên, tại sao tự nhiên mình có hướng vẽ thế nhỉ? Đúng rồi, tư thế đó. À có cướp hả? Sao họ có những tư thế đẹp nhỉ? Phải chụp lại mới được. Thế còn dân điêu khắc gặp cướp sẽ như thế nào? Oh shit! Oh shit! Mấy cái đứa này đang làm cái trò gì thế nhỉ?